Chào mừng mọi người đến với bếp nhà MC. Hôm nay mời mọi người cùng ăn món chả lá lốt cùng với nhà mình nhé. Mấy hôm trước trời mưa nhiều mát mẻ nên vườn ở nhà cũng thu hoạch được một chút lá lốt. Lá lốt thì sau khi mình đã rửa sạch và lau khô, mình để ra đĩa. Thịt heo xay thì mình cũng đã ướp gia vị vừa ăn cùng với chút dầu hành tím phi thơm. Bây giờ mình chuẩn bị gói đây. Mình quét dầu hành lên lá bên trong, quay mặt xanh của lá ra ngoài, bỏ một chút thịt xay vào và bắt đầu cuộn lại. Chỗ thịt ở đây, mình có 1,2 cân thịt nạc vai xay nhuyễn, 1 thìa canh nước mắm, 1 thìa cà phê nước tương, 2 thìa canh dầu hào, 1 thìa cà phê bột nêm gà, 1 thìa cà phê hạt tiêu xay, 1 củ hành tím băm nhỏ, chút hành lá và lá lốt băm nhỏ cùng với thịt cho thơm, 1 thìa canh dầu hành phi thơm cho chả khỏi khô và 2 quả trứng gà trộn đều cho thịt được xốp mềm. Lá lốt có iốt tự nhiên rất tốt cho sức khỏe, nên nhà mình luôn chăm chút cho cây tươi tốt để thường xuyên thu hoạch và chế biến món ăn cho gia đình. Với số lá này, mình sẽ cuốn lần lượt cho tới khi hết. Lá lốt đã cuốn xong, mọi người nhìn màu xanh thích ghê không? Một nửa chỗ lá lốt mình sẽ cho vào hộp bảo quản trong ngăn đá tủ lạnh để dùng nấu cho lần tới. Còn một nửa mình sẽ mang đi nướng. Con gái lớn của mình muốn học nấu ăn nên ra nướng giúp. Trong lúc đó mình sẽ chuẩn bị các thứ còn lại để sẵn sàng cho bữa tối. Mọi người thấy chả có hấp dẫn không? Mùi thơm lan tỏa nức mũi hàng xóm luôn.
Chả có thể ăn kèm với bún, dưa góp, với nước chấm và thịt miếng làm bún chả lá lốt. Hay đơn giản hơn, chỉ cần ăn với cơm canh thôi cũng đều rất là ngon. Và bây giờ bữa tối đã sẵn sàng. Mời mọi người nhé! Mọi người hãy thử cách làm này và cho mình biết cảm nhận nha. Chúc mọi người ngon miệng. Cảm ơn mọi người!